phần mềm công ty an ninh mạng Kaspersky hoạt động trên lãnh thổ nước này từ ngày 29 tháng 9. Hãng tin Sputnik ngày 21 tháng 6 dẫn thông báo chỉ của Tập đoàn An ninh mạng Quốc gia cho biết Bộ Thương mại Mỹ sẽ quyết định cấm tất cả các sản phẩm của công ty này hoạt động trên lãnh thổ Mỹ. Lệnh cấm được ban hành vào hôm 20 tháng 6 với trọng tâm là cấm các hoạt động dịch vụ thông tin, công nghệ giao tiếp và dịch vụ của Kaspersky Lab. Bộ Thương mại Mỹ cũng ban hành nhiều hạn chế xuất khẩu nhằm vào Kaspersky, đồng thời liệt tập đoàn này và các công ty liên quan vào danh sách đen vì nghi vấn công ty này hợp tác với quân đội và giới tình báo Nga. Thông cáo của Kaspersky khẳng định, trước tiên quyết định này sẽ khuyến khích tội phạm mạng, việc phối hợp quốc tế giữa các chuyên gia an ninh mạng và cần thiết để phòng chống hiệu quả các mối đe dọa mạng. Tuy nhiên thì giờ đây nó đã bị giới hạn. Hơn nữa, người dùng và vấn đề Mỹ sẽ không bảo vệ thiết bị của họ hoặc phần mềm độc hại bằng công nghệ hàng đầu ngành đã được bên độc lập kiểm chứng. On July 21, Sputnik News Agency quotes the Alvarez release from the multinational cybersecurity corporation Kaspersky after saying that the U.S. Department of the Commerce has just decided to ban on this company product from operating in the U.S. The above ban the effect on June 20 is a focus on banning Kaspersky information, communication technology, and the service transaction activity from September 29. Ngoài ra thì Kaspersky cũng khẳng định tập đoàn này sẽ tiếp tục bảo vệ thế giới khỏi các mối đe dọa mạng, cũng như bảo vệ công việc kinh doanh của mình khỏi những hành động sai trái nhằm vào việc làm tổn hại danh tiếng và lợi ích thương mại của công ty. Kaspersky là một tập đoàn an ninh mạng quốc gia có trụ sở tại Moscow của Nga. Tập đoàn này nổi tiếng với các phần mềm diệt virus, giải pháp an ninh mạng được đánh giá có chất lượng hàng đầu thế giới. The U.S. Department of the Commerce also issued many export restrictions targeting Kaspersky, and the blacklist the corporation and the related company user subscription that the company cooperate with the Russian and the Pentagon. Kaspersky announcement appear first of all since the design with the anchor